Theo ghi nhận của báo Sài Gòn Giải Phóng, sau nhiều đợt mưa lũ, bãi biển du lịch Đà Nẵng ngập trét. Cụ thể, đoạn giáp ranh quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, bãi biển Mỹ An thuộc quận Ngũ Hành Sơn có lượng trét lớn theo sóng tấp vào bờ, để lại hình ảnh bãi biển xơ xác ngổn ngang. Trét thải đa phần là các cành cây khô, chai nhựa, lon nước nằm la liệt dọc đường bờ biển dài. Ông Trần Đại Nghĩa, Phó Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng cho biết, đơn vị đã nắm được thông tin và có đề nghị với đơn vị môi trường thành phố Đà Nẵng tiến hành dọn dẹp để trả lại cảnh quan như trước.